Yep, đó chính là mình trong chuyến đi Thượng Hải vừa rồi. Thú thực là chuyến đi đó mình thực hiện vào tháng 5 và đến bây giờ thì cũng đã là gần 3 tháng rồi thì mình mới có thể hoàn thiện được cái vlog in phim này. Thực chất không phải là do mình lười mà mình đã bị stress bởi công việc trong một khoảng thời gian khá là dài. Và nếu như các bạn đã từng bị stress thì các bạn cũng đã biết nó hao tổn trí lực của mình rất là nhiều. Đặc biệt là với một thằng introvert như mình. Thực sự trong khoảng thời gian đó thì mình đã bị mất mood chụp hình khá là nặng. Có rất là nhiều những cái project cá nhân cũng như là những cái dự định mà mình quay vlog rất là nhiều thì mình đã không thể thực hiện được. Bởi vì mình không có mood để làm cái gì cả. Thậm chí cả những cuộn phim dở mà mình đang chụp ở trong máy ấy, mình cũng không thể nào hoàn thiện được hết. Vậy điều gì sẽ khiến cho tâm hồn của người nghệ sĩ trong con người Nam Tô này thức tỉnh? Có lẽ mình sẽ cần một chuyến đi đến một vùng đất nào đó mà mình chưa từng đặt chân tới và mình sẽ chụp phim. Vùng đất đó chính là Thượng Hải. Khoan, quên mất cái quan trọng nhất. Nếu như bạn nào mà chưa subscribe ấy thì các bạn hãy nhấn vào nút subscribe, bấm vào cái chuông để có thể đón chờ những cái vlog in phim sắp tới của mình. Bởi lại mỗi một cái like, một cái subscribe của các bạn đều là một phong bì để mình nhanh cưới vợ. Bây giờ mình cũng đã 33 tuổi rồi, mình không còn trẻ nữa. Các bạn hãy mau giúp mình có vợ sớm đi. Cảm ơn tất cả các bạn. Còn bây giờ thì let's go. Rút kinh nghiệm từ những cuộn phim bị ướp phóng xạ trong trip Nhật vừa rồi, mình bỏ hết phim trong túi chống X-ray và chỉ loát phim khi mình lên máy bay. Như thường lệ, một tấm hình chụp qua ô cửa sổ máy bay, vừa để lưu lại ký ức của mỗi chuyến đi và vừa để flex việc chụp Leica M6 trên độ cao 10.000m. Nói về chiếc Leica M6 này thì đây có lẽ là trip thứ 3 mà mình mang chiếc Leica M6 theo. Trip đầu tiên chính là vlog in phim đầu tiên của mình, vlog in phim Hội An. Lần thứ hai chính là chuyến đi đến Seoul vào năm 2022. Mình đã quyết định mang chiếc Leica M6 theo trip Thượng Hải lần này. Một phần là bởi vì cái sự gọn nhẹ của nó và phần thứ hai đó chính là mình muốn thử chiếc lens mới này. Khi mới sở hữu chiếc Leica này thì mình đã có một cái suy nghĩ rằng là ok, mình đã có một chiếc body Leica M6 rồi thì mình có thể chụp bất cứ cái lens nào mà mình thích. Chính vì vậy nên mình đã từng thử qua nào là lens Voigtlander hay là Carl Zeiss, thậm chí là cả chiếc lens 35mm được sản xuất ở Liên Xô mà nó có một cái build dị vờ color như thế này. Bởi vì hồi đó mình có một cái suy nghĩ đơn giản là tại sao lại phải bỏ 100 triệu ra để mua một chiếc lens Leica nhỉ? Nghe nó cứ thế. Mình đã mua chiếc lens Leica Summilux 35 f1.4 FLE mới này. Đây là mẫu ống kính mới của dòng M ra mắt vào năm 2022. Giống như bao con nghiện khác trên cuộc đời này, cố gắng tự bào chữa cho bản thân mình bằng những lời lẽ văn vở thì thực sự trong vòng 2 năm sử dụng chiếc máy này, mình đã đổi đây là chiếc lens thứ 5 và mình đã quyết định chốt hạ hành trình này bằng một chiếc lens hoàn hảo nhất và một cái body Leica đi cùng với một cái lens Leica. Nghe nó cứ hợp lý và cờ lờ. Tụi mình đến khách sạn vào lúc 3 giờ chiều. Ngày đầu tiên luôn là ngày mà tụi mình nuông chiều bản thân với việc không quay chụp quá nhiều. Nhưng người yêu mình thì vẫn quyết tâm đòi quay bằng được cho mình. Vì vậy, mình quyết định sẽ lang thang East Nanjing Road và khu The Bund chụp vài tấm. Thú thật là với một cái đầu đang stress thì mình có cảm giác là mình đang tự giới hạn sự sáng tạo của mình. Bỏ lỡ nhiều moment đẹp và chụp khá nhiều hình trong vô thức. Cơ mà mình đang trong hành trình tìm lại cảm hứng nên mình vẫn cứ chụp thôi. Thời tiết Thượng Hải trong ngày đầu tiên khá âm u và tối khá nhanh. May mắn thay, mình đang lắp một cuộn Reflex 800T, một dòng phim cine tẩy than mới mà mình muốn thử trong quá trình tìm phim thay thế cho CineStill 800T hiện đang có giá ngày một cắt cổ. Tuy nhiên, mình không đánh giá cao chất lượng của cuộn phim này, lên màu không ổn định. Dù gam màu có nhiều điểm rất tương đồng với CineStill 800T, Reflex 800T còn bị noise rất nặng và có một chút gì đó khá bệt khi mình chụp trong điều kiện thiếu sáng. Mình đã xem rất nhiều về Thượng Hải, từ những bộ phim cũ về một Thượng Hải lộng lẫy với những nét đẹp đậm chất phương Tây trong Tân Bến Thượng Hải, hay một Thượng Hải sầm uất, xa hoa là nơi chắp cánh ước mơ của biết bao bạn trẻ đang mang trong mình những hoài bão lập nghiệp nhưng lại cô đơn, lạc lõng trong tâm hồn. Chính vì vậy, tuy là lần đầu tiên tới đây nhưng mình đã cảm thấy một sự đồng điệu với nơi này khi bản thân mình cũng sinh ra và lớn lên tại thủ đô Hà Nội cổ kính, một mình lập nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh phồn hoa. Và khi trời đã tối, backup option của mình chính là chiếc Leica Q3, chiếc máy digital mình thích nhất ở thời điểm hiện tại.
Hello các anh em, trong khi mà chúng tôi lang thang ở khu vực Dơ Bân, aka Bến Thượng Hải, tôi đã gặp một cái khung cảnh không thể nào mà nó Việt Nam hơn được. Đó chính là rất nhiều các anh nháy đang chụp hình mẫu các bạn ạ. Đằng sau lưng tôi là còn có cả hai bạn yêu nhau và đang chụp hình nhau nữa. Quả thật là cái tình yêu dành cho nhiếp ảnh của người dân Trung Quốc ấy, thực sự là hoành tráng các bạn. Bây giờ các bạn hãy cùng đi với tôi để xem là một cái set chụp mẫu của các bạn nhiếp ảnh Trung Quốc này sẽ như nào nhá. Không. Được chưa? Cái này người ta gọi là đam mê các bạn ạ. Đam mê cái gì? Đam mê nhiếp ảnh. Đam mê cái đẹp. Hello, what's up anh em? Trước khi mà tụi mình ra đường ấy thì mình sẽ cho các anh em xem là trong trip lần này thì mình sẽ mang gì đi. Thực ra ban đầu khi mình plan làm trip này thì mình định là mình sẽ lại cầm Mamiya 7 theo. Thì đã cầm Mamiya 7 theo trong 2 trip Nhật rồi. Thành ra là mình nghĩ là giờ mà mang Mamiya 7 nữa thì hơi nhiều. Thế nên là lần này mình quyết định là mình chỉ mang theo chiếc là KM6. Anh bạn mà pass chiếc lens này cho mình thì có nói là chiếc lens này nó quá nét, thành ra là anh ấy không thích cái lens này lắm. Dù sao thì đây cũng là một chiếc lens mới và mình cũng muốn thử trial nó trong cái trip lần này. Chiếc máy thứ hai mà mình mang theo chính là chiếc Leica Q3 và mình cũng không expect được rằng là điều kiện thời tiết Thượng Hải mấy ngày này nó lại có thể tù mù như thế. Trong một số điều kiện ánh sáng nhất định thì phim ấy chưa chắc mình có thể chụp đẹp được. Nên là mình mang theo chiếc Leica Q3, maybe có một option backup. Chiếc máy thứ ba, chiếc máy mà mình đã mang theo trong 3 trip rồi. Lens mà mình sử dụng vẫn là chiếc 24-70 GM2. Nâng cấp cho chiếc máy này chính là cái filter ND này. Cái filter này mình mua tận 6 triệu. Tôi nghĩ là hiện tại tôi mới đang sử dụng đâu đấy tầm khoảng 15% công năng của chiếc máy này thôi và tôi còn phải học hỏi nó rất là nhiều. Mình mang thêm một chiếc Sony 10, 18 để backup. Rút kinh nghiệm từ chuyến đi Hokkaido quý báu, lần này tất cả phim tôi để ở trong này luôn, dành cho những cô cậu bạn Gen Z subscriber của tôi. Đây chính là một trong những bảo bối mà tôi mang theo trong chuyến đi lần này. Đây chính là chiếc Canon G7X. Thực ra chiếc máy này ấy, chính là máy vlog cũ của người yêu tôi, nhưng mà lần này tôi mang nó đi chỉ để chụp hình. Mình cũng sẽ mang chiếc máy này đi để chụp hình cho Phương và khám phá xem là một cái chiếc máy bé nhỏ như thế này thì nó sẽ chụp được những hình đẹp như thế nào. Ngày mới đã đến, vì hôm qua mình chụp chưa đã lắm, cho nên hôm nay mình quyết định tranh thủ lúc người yêu mình make up thì mình sẽ lại lang thang để chụp hình thêm một vài tấm. Mà thời gian chờ người yêu make up thì chắc các bạn cũng đã biết rồi đấy. Buổi sáng ở Thượng Hải có một cảm giác gì đó vô cùng dễ chịu và thân thuộc. Mình có cảm giác đây giống như một buổi sáng sớm ở Hà Nội với những cụ già dắt chó đi dạo hay những người lao động tần tảo bắt đầu một ngày mới bằng những bữa ăn vội vàng. Hơn thế, mình cứ như một người vô hình mặc sức bấm máy mà không có sự dò xét hay những ánh nhìn tò mò. Điều này càng làm cho mình cảm thấy thoải mái và tự tin hơn khi chụp street life ở Thượng Hải. Địa điểm chính mà tụi mình ghé trong buổi sáng ngày hôm nay là chính là khu vực cổ kính nhất ở Thượng Hải và cũng là lý do tại sao mình cảm thấy Thượng Hải có gì đó rất gần giống so với Hà Nội. Mình vô tình bị thu hút bởi góc phố này bởi nó rất giống với đường Lý Thường Kiệt đoạn nhà tù Hỏa Lò nên mình đã quyết định khám phá khu vực này một chút. Thượng Hải thú vị ở chỗ cứ mỗi một bước chân thì lại có một cái gì đó rất thú vị níu chân mình lại bắt mình chụp hình. Tại đây mình khám phá được một khu chợ nhỏ nằm trong góc đường, tuy vẫn ồn ào tấp nập nhưng vẫn có một sự bình yên đến kỳ lạ. Nó làm mình nhớ lại về chợ Thành Công, nơi mình sinh ra và lớn lên ở Hà Nội, với những buổi sáng lẽo đẽo theo mẹ đi chợ. Nhớ cả mùi ngây ngây của thịt cá và những tiếng chào mời mua hàng của những bà cô đon đả. Tất cả những ký ức đẹp đó như ùa về khi mình đặt chân tới nơi này. Tại đây, mình phát hiện ra thêm một tài năng mới của mình, đó chính là chụp chó. Những cái điểm mà mình thích nhất của chiếc Leica M6 đó chính là khả năng thay phim cực kỳ nhanh. Luôn luôn ghi nhớ cái vòng này xoay thì phim của các bạn đã ăn vào răng. Let's go. Khu vực này thuộc French Concessions, hay dịch ra tiếng Việt là khu tô giới Pháp Thượng Hải. Vốn từng thuộc về thực dân Pháp từ thế kỷ 19 sau khi nhà Thanh bại trận và phải nhượng một phần đất Thượng Hải cho người Pháp. Chính vì thế, khu vực này đặc trưng với sự pha trộn của hai nền văn hóa phương Đông và phương Tây. Nếu các bạn có dịp ghé Thượng Hải, khu vực này chắc chắn là không thể bỏ qua. Địa điểm tiếp theo mà tụi mình sẽ ghé đó chính là đường An Phu. Có rất nhiều thứ để nói về khu vực này. Nó vừa giống với đường Phan Đình Phùng ở Hà Nội với những tán cây cao rợp lá. Hai bên đường là những biệt thự cổ nhuốm màu thời gian.
Đặc biệt nhất, đây là nơi tập trung rất nhiều các tay máy trang bị tận răng với những con hàng trong mơ của bạn như M11, Leica SL3. Những tay máy này chụp street style của các bạn trẻ một cách vô cùng tự do và thoải mái. Cũng tại đây, mình đã gặp Kevin, một người anh em chụp phim về giao diện rất chi là hipster với một chiếc máy Mamiya RB67 trên tay. Và mình đã có một cuộc trò chuyện rất thú vị với Kevin từ phim cho tới nhiếp ảnh, và cả những chia sẻ của Kevin về nhiếp ảnh tại Thượng Hải đã truyền cảm hứng cho mình rất nhiều. Đôi khi cách dễ dàng nhất để khơi lại một niềm đam mê lại chính từ những câu chuyện nhỏ nhặt cùng với những người đồng sở thích. Trời cũng đã dần tối và mình sẽ kết thúc ngày hôm nay với bức ảnh mà mình công nhận là đẹp nhất mà mình chụp được trong 2 ngày tại đây. Thuê thuyền thưởng lãm 60 nhân dân tệ, chúng ta ngồi trên con thuyền này. Tuy nhiên là một người con mệnh thổ kỵ sông nước, tôi xin phép là đi bộ trên đất liền. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn. Mời các bạn cùng tôi đi xem là một cái thị trấn mà được xây từ đời nhà Đường trông nó sẽ như thế nào. Đã tới Giang Nam, không thể nào không tới Ô Trấn. Xứ Giang Nam từ trước tới nay đã luôn được người xưa miêu tả là một vùng đất làm say đắm lòng người bằng vẻ đẹp non nước hữu tình, y hệt như một bức tranh thủy mặc. Và đó cũng là nơi mà mọi vị hoàng đế đều muốn đến vi hành. Ô Trấn được xây dựng từ thời Đường, tuy đã trải qua hàng nghìn năm nhưng thủy trấn này vẫn lưu giữ được cho mình một nét mộc mạc và cổ kính, xứng danh là Venice của phương Đông. Cơ mà hành trình ngày hôm nay của tụi mình đã gặp một kẻ thù không đội trời chung lớn nhất của mọi photographer, mưa. Số phận của việc đi chụp phim vào trời mưa. Let's go. Với thời tiết như thế này, chẳng có gì thích hợp bằng một cuộn đen trắng và mình đã chọn Ilford HP5. Và để bù lại cho tiết trời mưa tối tăm này, mình đã quyết định push nó khi chụp ISO 3200. Well, thực lòng mà nói, tuy không thể chụp hình vào một ngày nắng nhưng một ngày mưa cũng không hẳn quá là tệ. Cơ hội của mình để trở thành fan hồ phiên bản Ba Đình. Trời mưa tại Ô Trấn khiến mình nhớ lại về những ngày lang thang trong cơn mưa ở London. Dưới cơn mưa ấy, mình ngắm nhìn những con người đang vội vàng hối hả, chậm rãi quan sát, chọn lựa một góc đẹp, bấm một tấm hình. Đã 10 năm trôi qua, lâu lắm rồi thì mình mới lại chụp hình dưới mưa. Đây cũng là một dịp hiếm có để mình thử tính năng Weather Shield của chiếc Sony FX30, chiếc máy quay chính của tụi mình trong những trip du lịch gần đây. Cảm giác vừa cầm máy quay vừa chụp hình thực sự là một thử thách không hề nhỏ. Tuy nhiên mình nhận ra rằng việc có thể multitasking như thế này thực sự là một kỹ năng cực kỳ đáng có của một content creator. Hơn nữa, mình luôn có một người bạn đồng hành cực kỳ đáng yêu và tin cậy. Ê, chụp hình này cũng đẹp bạn ơi. Phải nói rằng cứ mỗi một chuyến đi, giới hạn của tụi mình lại được đẩy lên ở mức cao nhất. Xem ra trong những vlog in phim sắp tới sẽ còn nhiều thử thách hơn dành cho mình. Và đây có lẽ là bức hình mà mình thấy đẹp nhất của fan hồ phiên bản Ba Đình ngày hôm nay. Các bạn ơi, với cái sự gọi là nhiệt huyết của Nam Tô và An Phương thì đừng tiếc một like cho vlog của Phương và đừng tiếc một like cho vlog phim của mình nhé các bạn. Ngày cuối cùng trong hành trình vlog in phim tại Thượng Hải cuối cùng cũng đã đến. Và trong những giờ phút còn lại ở đây, mình quyết định chụp nốt cuộn Ilford HP5 còn sót lại từ chuyến đi Ô Trấn. Tuy đến sớm nhưng mọi người đã đến rất đông và mình đã chớp ngay thời cơ này để hoàn thành những shot hình đang dang dở của mình. Có một sự thật vô cùng thú vị nhưng cũng không kém phần đau tim, đó chính là mình đã fuck up ở khâu tráng cuộn đen trắng này. Khi đưa phim cho lab, mình đã quên dặn lab tráng ở ISO 3200, thay vào đó phim đã được tráng ở box speed như bình thường. Chỉ khi phim đã sáng xong, mình mới nhận ra cái ngu đó, và khi mở ảnh lên, mình vô cùng sững sờ, kinh ngạc và thực sự cảm tạ ông trời. Bởi vì những bức hình vẫn hiện lên. Dù phim bị nặng hạt, nhưng những chi tiết, độ tương phản và highlight của phim vẫn ổn, tạm chấp nhận được.
Nhưng ít nhất nó không tối mù và xanh lét như những cuộn phim được nướng chín bởi X-ray như ở Hokkaido. Dù được trời cứu, nhưng mình cũng đã tự nhủ với lòng mình rằng không bao giờ được đùa với tiền bạc của mình thêm một lần nào nữa. Sau những ngày cùng người yêu mình khám phá mảnh đất mới lạ này, mình cảm thấy rất nhẹ nhõm. Đã lâu lắm rồi thì tụi mình mới khám phá một thành phố mới, cùng nhau lên plan, chọn địa điểm đến, chỗ ăn. Việc được làm mọi thứ cùng nhau, chia sẻ nhiều điều mới lạ, ăn những món ăn ngon cùng Phương luôn là một điều tuyệt vời nhất. Và trong tương lai, chắc chắn tụi mình sẽ còn khám phá thêm nhiều vùng đất mới nữa và cùng chia sẻ những niềm vui đó cho tất cả mọi người. Còn bây giờ thì mình sẽ đốt nốt cuộn phim Cinestill 400D này và trở về nhà. Nếu các bạn muốn có một góc nhìn khác thú vị hơn về chuyến đi Thượng Hải này thì các bạn có thể ghé vlog của bạn gái mình ở đây. Và đó là toàn bộ chuyến đi Thượng Hải của mình và Phương. Chuyến đi tuy ngắn nhưng nó đã để lại cho mình vô vàn là nhiều cảm xúc và mình cũng đã dần dần tìm lại được nguồn cảm hứng để có thể chụp phim lại. Và dĩ nhiên thêm một cái tích nữa trong hành trình khám phá thế giới đầy màu sắc cùng với cả An Phương, Best Travel Buddy của mình. Và hơn hết, chuyến đi này mình cũng đã thu hoạch được thêm một số tấm hình để mình có thể add nó vào cái Project Insight của mình. Mình rất vui vì các bạn đã yêu thích cái series Vlog in Film này của mình và chắc chắn trong tương lai mình sẽ đi thật là nhiều nơi và sẽ làm thêm thật nhiều Vlog in Film để cho các bạn xem. Hãy đón chờ các video sắp tới cùng với mình và series Vlog in Film. Còn bây giờ thì